Evan là một cô gái trẻ, nhận lời làm bảo mẫu cho một gia đình giàu. Khi Evan thấy cậu con trai, cô không khỏi bật cười. Đứa con trai thực chất là một con búp bê bằng sứ. Nhưng sớm thôi, cô sẽ phải ngừng cười trước những sự kiện đáng sợ phía sau. Khi thấy ông bà tỏ vẻ khó chịu vì không muốn mất đi công việc có mức lương quá hấp dẫn này, Evan chỉ đành bước tới và chào búp bê. Rất vui được gặp bạn. Sau đó, bà chủ nhà giải thích công việc với Evan. Bà hy vọng Evan có thể làm tốt công việc này, vì bà đã thuê nhiều bảo mẫu trước đây, nhưng cuối cùng họ đều bị con trai từ chối. Đầu tiên mỗi ngày là đánh thức đứa trẻ, thay quần áo và ăn uống, ngoài ra còn học bài và đọc sách ngoại khóa vào buổi chiều. Ông lão cũng nghiêm túc nói với cô, con trai chúng tôi thực sự tồn tại. Cô hiểu chứ, cô Evan? Vâng, tôi hiểu. Tốt, không ngờ, tối hôm đó, Evan phát hiện ra điều kỳ lạ. Hai vợ chồng ngồi trong phòng, thì thầm với con búp bê, rồi nói với Evan hãy cho họ chút không gian riêng. Sau khi cửa phòng mở, bà chủ nói với Evan rằng con trai họ đã chọn và chấp nhận cô. Tối đó cô kể mọi chuyện cho bạn. Trong nhà không có sóng điện thoại, không có wifi, và tất cả các cửa sổ đều không thể mở được. Mọi thứ ở đây khiến cô cảm thấy giận người. Nhưng bạn cô lại cho rằng đó chỉ là một con búp bê, không dễ kiếm được công việc tốt như thế này. Trong khi chồng cũ của cô đang tìm kiếm cô, ngày hôm sau lại xảy ra chuyện kỳ lạ. Vừa mới thức dậy, cô đã nghe thấy tiếng ồn ào dưới lầu. Khi xuống xem, cô thấy phòng của con búp bê bừa bộn, mọi thứ vứt lung tung khắp nơi. Bà chủ thì liên tục trách mắng con búp bê, con hãy ngừng làm điều này, mẹ phải đi đây. Con phải ngoan, vì con đã hứa với chúng ta rồi. Ông nói với cô rằng họ sẽ đi nghỉ mát một thời gian, nên cô phải chăm sóc con trai họ thật tốt. Rồi ông lấy từ túi ra một tờ thời gian biểu, trên đó ghi rõ tất cả các nhiệm vụ mà Evan phải tuân thủ nghiêm ngặt. Trước khi rời đi, ông lão đặc biệt dặn dò, hãy đối xử tốt với nó, rồi nó sẽ đối xử tốt với cô. Nếu không tốt với nó, cô sẽ. Rồi bà nói tiếp, hãy đối xử tốt với nó, phải không, cô Evan? Vâng, tôi sẽ đối xử với nó như con ruột của mình. Cả căn nhà rộng lớn giờ, chỉ còn lại Evan và con búp bê. Cô luôn có cảm giác như con búp bê đang nhìn chằm chằm vào mình. Thấy không thoải mái, cô tìm một tấm chăn và trùm lên đầu búp bê. Sau đó, cô tự xem nơi này như nhà của mình. Cô đã say và ngủ thiếp đi. Khi tỉnh dậy, cô qua phòng búp bê thấy tấm khăn đã rơi xuống. Cô sợ hãi ném con búp bê lên ghế bập banh. Trong giấc ngủ, Evan bị đánh thức bởi tiếng sấm vang dội. Cô cảm thấy như có ai ở bên ngoài. Cô cầm lấy cây nến để lấy can đảm rồi bước ra ngoài. Nhưng ngoài cửa không có gì bất thường. Cô đi xuống phòng khách và bức ảnh gia đình treo trên tường thu hút sự chú ý của cô. Khi đang chăm chú nhìn cậu bé trong bức ảnh, cô giật mình tỉnh dậy, nhận ra rằng mình chỉ vừa trải qua một cơn ác mộng. Cô nhìn vào phòng khách thấy con búp bê đang ngồi, nước mắt rơi xuống má. Cô lại gần kiểm tra và phát hiện là nước mắt thật, khiến cô lạnh sống lưng, thấy chỉ là nước mưa trên trần nhà bị dột. Cảm giác căng thẳng và lo lắng của cô mới tạm lắng xuống. Evan đặt con búp bê lên giường. Hôm sau, người giao hàng tên Esther mang đến cho Evan khoản tiền lương đầu tiên. Cô đã hỏi anh về con búp bê. Hóa ra 20 năm trước, con trai của hai vợ chồng đã qua đời trong một vụ hỏa hoạn. Họ không thể chấp nhận được nỗi đau mất con. Vì quá đau buồn, nên họ đã tạo ra con búp bê này để an ủi tinh thần. Mỗi năm họ đều thuê một bảo mẫu. Esther cũng nhân cơ hội mời cô hẹn hò cùng mình. Cô vui vẻ đồng ý mà không biết rằng trên lầu có một đôi mắt đang dõi theo họ. Tối hôm đó, khi Evan đang tắm, một bóng dáng lặng lẽ tiến đến gần cô, quần áo từ từ bị kéo đi, và sợi dây chuyền cũng bị lén lấy mất. Cho đến khi cô tắm xong, mới nhận ra rằng một đoạn tóc của mình đã biến mất. Quay lại nhìn, thì quần áo và dây chuyền cũng không thấy đâu. Evan hoảng sợ đi vào phòng ngủ, và thấy tất cả quần áo của cô đã biến mất. Cô sợ hãi lùi ra ngoài cửa. Lúc này, chiếc cầu thang lên gác mái, vốn không thể mở được đã được thả xuống. Gọi nhưng không ai trả lời. Lấy hết can đảm, Evan cầm lấy cái móc và bắt đầu leo lên. Tuy nhiên, khi cô leo lên gác mái, cầu thang đột nhiên tự động thu lại. Cô sợ hãi nhận ra rằng gác mái đã bị khóa chặt. Đúng lúc đó, tiếng còi xe vọng lên từ dưới nhà. Evan ra sức đập vào cửa sổ cầu cứu, nhưng Esau ở dưới nhà không nghe thấy gì. Esau gõ cửa dưới nhà, nhưng không thấy ai mở cửa, nên anh ta rời đi. Cô thất vọng tiếp tục mò mẫm tìm lối thoát khác. Bất ngờ, một bóng đen xuất hiện, khiến cô hoảng sợ đến ngất đi. Sáng hôm sau, Evan mơ màng tỉnh dậy, phát hiện ra bóng đen đêm qua chỉ là chiếc áo treo trên tường. Cô tìm thấy một cuốn album ảnh gần đó. Bên trong toàn là ảnh của đứa trẻ trong gia đình.
Cầu thang bất ngờ tự động mở ra. Cô trở lại phòng, thì thấy mọi thứ đã trở lại bình thường. Sau khi nghe Evan kể lại mọi chuyện, Tessel chỉ chạm nhẹ vào, chiếc thang lập tức tự động khép lại. Tessel giúp Evan kiểm tra tất cả các phòng, nhưng không phát hiện ra điều gì bất thường. Dù vậy, Evan vẫn cảm thấy trong nhà có ai đó khác. Và cô không thể giải thích được tại sao quần áo của mình lại biến mất, rồi quay lại. Tessel cho rằng có thể Thúy Hoa đã mộng du, chứ chẳng có tên trộm nào lại đi lấy đồ rồi trả lại cả. Ngày hôm sau, Evan đột ngột tỉnh dậy vì cơn ác mộng. Cô phát hiện ngoài cửa phòng ngủ có một đôi giày lạ. Con búp bê vốn nằm trên giường, giờ lại ngồi dậy. Bên cạnh là bảng thời gian mà ông lão đã để lại. Evan hoảng sợ vội vàng trở về phòng, khóa chặt cửa lại. Cô cầm lấy điện thoại định gọi người giúp đỡ. Nhưng chiếc điện thoại giờ lại không thể gọi đi. Khi không biết phải làm gì, điện thoại bỗng reo lên, và từ đầu dây bên kia vang lên tiếng của một đứa trẻ. Cô sợ hãi tắt máy. Điện thoại lại reo lên. Ai đây? Đến đây đón Giáng sinh đi. Một bóng đen bên ngoài liên tục gõ cửa. Khi cô mở cửa, phát hiện ngoài cửa có một đĩa bánh sandwich. Xa xa, con búp bê đang ngồi trên giường, chăm chú nhìn cô. Evan hiểu ra rằng tất cả những điều này là do con búp bê gây ra. Chỉ vì cô không làm theo thời gian biểu để chăm sóc búp bê, nên nó mới trêu chọc cô như vậy. Những ngày sau, Evan đều đặn đánh thức búp bê dậy vào lúc 7 giờ sáng. Mở nhạc và cùng búp bê dùng bữa. Cô tuân thủ nghiêm ngặt các quy định thời khóa biểu, trong nhà cũng yên ổn trở lại. Khi Edsel đến mang thức ăn, anh muốn tiếp tục hẹn hò với cô, nhưng Evan kiên quyết từ chối. Cho đến khi Evan dọn dẹp xong đồ ăn trên bàn, cô quay lại thì thấy con búp bê đã biến mất. Con búp bê chỉ đang trốn ở một góc. Evan sốt ruột kể chuyện này cho Edsel. Cô đặt con búp bê xuống đất và dùng phấn vẽ một vòng tròn quanh nó. Sau đó, họ đi sang phòng bên cạnh và gõ 3 cái lên tường. Khi mở cửa phòng búp bê ra, con búp bê đã không còn ở đó nữa. Con búp bê đang trốn sau cửa, nhìn họ đang ôm nhau. Cả hai cảm thấy thật khó tin. Edsel cho rằng dù con búp bê có linh hồn thì cũng chỉ như một đứa trẻ. Sau đó, hai người đã phát triển một mối quan hệ sâu sắc. Tuy nhiên, khi họ định tiến xa hơn thì bất ngờ bên ngoài vang lên một bản nhạc. Hai người bước vào phòng và thấy con búp bê ngồi im lặng ở đó. Edsel vội vàng tắt nhạc. Evan bế con búp bê lên. Cảm giác như nó đang ghen tuông. Cuộc hẹn hò của họ đã kết thúc một cách không vui vẻ. Edsel cho rằng Evan nên ra ngoài ở tạm một đêm, nhưng cô nghĩ đó chỉ là cơn giận dỗi của một đứa trẻ và cô không muốn đi đâu cả. Vì hai vợ chồng đã nhờ cô chăm sóc con búp bê, nên cô muốn làm tròn trách nhiệm của mình. Thấy Evan kiên quyết như vậy, Edsel đành phải kể cho cô nghe bí mật 20 năm trước. Hồi đó, mỗi tuần có một cô gái tên là Amy thường xuyên đến chơi với một cậu bé. Đến ngày sinh nhật 8 tuổi của cậu bé, cô gái không trở về nhà nữa. Cảnh sát phát hiện xác của cô gái trong rừng. Khi cảnh sát tìm đến để điều tra gia đình cậu, họ phát hiện căn nhà đang bùng cháy dữ dội. Cậu bé cũng đã bị thiêu sống, và cuối cùng không tìm ra hung thủ. Edsel cho rằng linh hồn của cậu bé đã nhập vào con búp bê, và nó có thể làm những điều tồi tệ hơn. Evan tin rằng những gì Đại Sơn nói chỉ là lời đồn. Dù có thật thì cô cũng tin chắc rằng búp bê sẽ không làm hại mình. Ngay lúc đó, một vị khách không mời xuất hiện. Hóa ra là chồng cũ của Evan đã tìm đến đây. Anh ta xin lỗi và mong là Evan ngày mai cùng về nhà với mình. Nhưng Evan không muốn trở về. Cô cũng nói với con búp bê rằng mình sẽ không rời bỏ nó. Đêm đó, khi đang ngủ, một vài giọt chất lỏng màu đỏ rơi xuống đầu người đàn ông. Anh ta hoảng sợ kêu la liên tục. Trong khi con búp bê bên cạnh Evan đã biến mất, nghe thấy tiếng kêu, Evan vội vàng chạy đến, phát hiện trên kính có viết rõ ràng những chữ lớn, biến đi. Người đàn ông cho rằng đây là do Evan làm, nhưng khi nhìn thấy con búp bê ở bên cạnh, cô hiểu ra tất cả. Liền lập tức ôm chặt con búp bê, người đàn ông gào lên, không phải mày, hay là con búp bê? Đưa cho tao con búp bê đó. Tessel ở bên ngoài nghe thấy tiếng cãi vã nên vội vàng chạy vào. Anh ta bảo người đàn ông phải nhanh chóng rời khỏi đây. Người đàn ông giật lấy con búp bê rồi đập mạnh xuống đất. Evan rất sốc. Cô biết rằng việc búp bê bị phá hủy sẽ mang lại điểm xấu. Ngôi nhà bắt đầu phát ra những tiếng ầm ầm, nhưng người đàn ông không sợ chết, lại gần gương và lắng nghe. Ngay giây tiếp theo, một người đàn ông đeo mặt nạ từ trên tường bước ra. Chưa kịp phản ứng, thì người đàn ông đã bị tên đeo mặt nạ ghì xuống đất. Người đó nhặt những mảnh vỡ trên sàn và đâm vào người đàn ông khiến anh ta ngã xuống. Evan hoảng sợ liền nhanh chóng chạy trốn. Không ngờ, người đàn ông đeo mặt nạ đã lao tới ôm chặt lấy cô. May mắn Edsel kịp thời đến và đánh ngất hắn ta bằng một cây gậy. Hai người hoảng hốt chạy ra ngoài.
Nhưng lúc này, người đàn ông đeo mặt nạ đang chắn ở cửa. Họ chỉ còn cách chạy lên lầu để tìm lối thoát. Evan phát hiện ra, sau tủ quần áo có một con đường bí mật. Cô liền lần mò chui vào trong. Họ tìm thấy một căn phòng. Ở đây chính là nơi ẩn náu của người đàn ông đeo mặt nạ. Có vẻ như hắn ta sống ở đây thường xuyên. Evan phát hiện ra chiếc áo của mình đang bị mặc trên người búp bê. Hóa ra, người đàn ông đeo mặt nạ luôn theo dõi cô. Trên bàn có một số bức thư đã giải thích tất cả bí mật. Chúng ta sẽ không quay lại. Cô gái này là của con. Cô ấy sẽ yêu con. Vì đã già yếu, không còn đủ sức chăm sóc con trai. Ông bà chọn cách kết thúc cuộc đời mình. Trước khi chết, để con trai được chăm sóc tốt hơn, họ bỏ ra một số tiền lớn thuê người bảo mẫu. Biết được sự thật, Evan cảm thấy suy sụp. Nhưng điều quan trọng nhất lúc này là phải chạy trốn. Hai người nhanh chóng phát hiện ra một lối thoát, nhưng người đàn ông đeo mặt nạ cũng đã đuổi kịp từ phía sau. Để Evan có cơ hội chạy trốn, Esau đã quyết đấu với người đàn ông đeo mặt nạ. Cô nhân cơ hội đó để chạy ra ngoài. Dù đã thoát ra ngoài, Evan không lập tức rời đi. Cô quyết định quay lại để cứu Esau. Không do dự, Evan trở về lâu đài cổ, rồi tìm một cái tua vít để bỏ vào túi. Nhìn thấy người đàn ông đeo mặt nạ tiến về phía mình, cô nói dối rằng mình quay lại để tiếp tục tuân thủ thỏa thuận. Đến giờ đi ngủ rồi, em biết quy tắc mà. Người đàn ông đeo mặt nạ hoàn toàn không phòng bị, đã bỏ vũ khí xuống, dưới sự dẫn dắt của Evan. Anh ta nằm xuống giường và bắt đầu ngủ. Khi Evan chuẩn bị hôn người đàn ông đeo mặt nạ, trước khi ngủ, cô rút ra cái tua vít và đâm mạnh vào tim của anh ta. Người đàn ông đeo mặt nạ lập tức đẩy Evan vào tường. Trong lúc Thúy Hoa sắp bị bóp chết, cô nhanh chóng xoay dao găm trên người anh ta. Người đàn ông đeo mặt nạ ngay lập tức ngã quỵ xuống đất. Thấy người đàn ông đã ngừng thở, Evan đến căn phòng bí mật để đỡ Esther, cùng nhau rời khỏi lâu đài cổ. Cô nghĩ rằng câu chuyện đã kết thúc ở đây. Tuy nhiên, người đàn ông đeo mặt nạ đã được một người bí ẩn lắp ráp lại hoàn toàn. Đang chờ đợi người bảo mẫu tiếp theo đến.